Firstly, I want to say hello to Just for the sponsors and all of you guys. So, I will, let me just start right into this a little bit about what we have done in 40 hours, and then a little bit about ourselves and what should be done in the future. Um, we all know, I think we all know what the chatbot is, so I will talk briefly about it. Chatbot, I think it's just a bot that can communicate with people through a mirror or phone or something like that. And then, yeah, that's it. And about us, we are staff of Center of Software Engineering from Eton University, and through this competition, we can get some experience, and yeah, it's also challenges for us. And about program statement, I think our product is a chatbot that can help people order food, drinks from the coffee shop, and it can receive some feedback from the customer and save the customer information. Then after a few time using coffee at our coffee shop, the customer will have maybe a discount for the next time. And here is our solution. Firstly, a customer recognition system. As I said before, when customer get in the coffee shop, the system will automatically recognize them, and we know who they are, what they usually order in this coffee shop. And then an AI visual assistant. That means that can help, that can understanding the customer, and yeah, that's it. There is our demo. Due to some problem, we couldn't keep using the projector, and here is our demo. Whenever a customer get into a store like me, sorry, can we read it? And we, sorry, but we still have some bug, so it could not show the final view.
Please, if it's possible, you can see the data we return, and then this is all of customer have ordered. Xin được mời câu hỏi đến từ ban giám khảo. Và đội phát thanh đang chặn các vị về bằng kỹ thuật ạ. Ok. Ok, thì cái này em thấy là nó bao gồm một loạt các cái vấn đề cần phải xử lý. Cái vision recognition là đầu tiên, sau đó là phân loại cái câu hỏi của từ phía khách hàng, rồi sau đó là order các món, rồi mình có tích hợp luôn cả cái payment đó. Hiện tại thì chưa. Thì anh nói cụ thể các cái technology mà chúng ta từng cái phần đó có thể làm Dạ, về phần nhận diện khách hàng á, thì tụi em dùng ở LexTech và tụi em thu thập dữ liệu bằng cách thu thập gương mặt của thành viên trong nhóm tụi em và test thử. Dạ, còn về phần chuyển đổi từ spec to test thì tụi em sử dụng API của Google. Còn phần cuối cùng là chuyển đổi từ text sang ngữ nghĩa thì tụi em có tay. Có hai câu hỏi. Thứ nhất là về cái business model thì bọn em định scale cái product của mình như thế nào, cái chiến lược như thế nào? Dạ, thật sự mà nói thì tụi em không có kinh nghiệm trong cái phần kinh doanh, cho nên em chỉ sẽ nói những cái điều em nghĩ thôi á. Đó là nếu mà sản phẩm này được phát triển một cách hoàn thiện á, thì em nghĩ nó có thể ứng dụng thực tế luôn ở những cái cửa hàng, chủ cửa hàng cà phê bán lẻ. Câu hỏi thứ hai thì trong cái phần mà demo ấy, em có thấy là có nhiều cái gương mặt trên cái hình camera đúng không? Thì làm sao mà em review được và detect được đúng gương mặt này? Dạ, nó focus vào cái gương mặt to nhất, có nghĩa là cái người đó đứng gần camera nhất thì nó sẽ focus vào cái người đó luôn, còn những người khác thì nó bỏ qua. Ok, vậy thì anh có thêm một câu hỏi nữa là cái product của em hiện nay là đã có giải quyết được cái vấn đề là khi một người đưa một cái ảnh dạng ấy, là một ảnh photo ấy, thì người ta lừa cái hệ thống không? Có biết cái vấn đề đấy không? Dạ, thực sự em chưa. Cảm ơn. Trên một câu này anh mình hỏi cái mà rất là tức là cái bài toán của mình đó là nhiều điểm là em chỉ nhận diện được cái người mà đứng ở gần cái camera của em, nhưng khi là đôi khi sẽ có một nhóm khách hàng vào gọi là làm sao em có thể nhận được tất cả các gương mặt ở trong cái hình đó. Em đã nghĩ đến cái solution đó chưa, và vì sao là em dùng AlexNext mà không phải là cái nét khác? Khi mà có một nhóm vào trong camera thì nó sẽ là từng người tức là hết người này xong rồi nó sẽ nhận diện sang người tiếp theo, và cứ như vậy đi, tức là một cái giống như là xếp hạng cứ đi hết một nhóm như vậy. Em có tìm hiểu về cái công nghệ hiện tại là cái bài toán đó đã được xử lý chưa, và công nghệ nào đang là SOTA của nó thì em có tìm hiểu không? Dạ, hiện tại thì em tìm hiểu một có món mà hỗ trợ cho những cửa hàng quán cà phê á, hiện tại có Starbucks. Đúng rồi, anh đang nói vấn đề nhận diện gương mặt á. Anh nhận diện gương mặt Nhiều người trong một khung hình thì cái SOTA của em có tìm hiểu. Em sẽ bổ sung cái phần nhận diện gương mặt á. Ở đây tụi em sẽ có hai phương pháp. Một thứ nhất là phương pháp nhận diện gương mặt gần nhất, là sẽ có thứ hai là phương pháp bằng ID đã đi vào trong camera. Như cái người đầu tiên đi vào camera sẽ ID là 1, thứ hai đi vào là 2, thứ ba đi vào là 3. Để em cứ tuần tự cứ định danh cứ nhận diện từ khách hàng đi vào bằng cái ID đó. Ở đây tụi em chỉ là làm một lần nhận diện người thôi, nên tụi em chọn phương pháp là to nhất trong cái hình đó, và còn một phần nữa là ở đây tụi em nhận diện khuôn mặt, ví dụ như anh nói là một người trên một bức hình vào thì làm sao hay nhận diện được người đó là phải là người hay không, thì ở đây tụi em có nhận diện góc xoay, có nghĩa là tụi em có thể quay bắt buộc khách hàng, ví dụ có thể bắt buộc khách hàng là phải quay vào nhiều nơi đó thì cái hệ thống nó nhận diện được người đó là con người hay là đúng không? Nếu mà bức ảnh đưa vào nhiều góc nó sẽ không qua scale được với cái camera, nó sẽ bị nhận diện được. Và đấy là một số Có những cái phương pháp mà anh nghĩ là rất là popular cái bài toán, ví dụ như là YOLO hay là Faster, tại sao team không sử dụng đi dùng AlexNext? Dạ, tại vì
tụi em cũng có sử dụng cái VTJ mà tụi em cảm thấy cái lá test độ sắc rất cao với lại cái mật độ tương đối nhẹ, em cái điều của em làm việc đó. Cái bài toán này phải dùng fully convolutional thì mới dùng ở cái chuyện mà classify các Trung Quốc để tìm xem xét thì